My Phòng chứa đồ Minecraft măng chest cờ rác room của is tôi starting đang to bắt get đầu hoàn completely toàn. full Đầy with đủ các mặt hàng và một items. And a chút little bit vô tổ chức. unorganized. Vâng, chúng ta không nói về nó. Đôi khi Sometimes I tôi ước wish I mình chỉ just có had một a cái single dương chest that có can thể chứa hold tất cả all các mặt my hàng của items, tôi. Tự động tổ auto-organize chức nó it cho for tôi me, và không and bao never giờ ever hết run out dung of lượng. space. Vậy So chúng ta hãy let's lấy một grab số some khối. blocks and build the Xây dựng outline đường for viền the cho chiếc world's dương lớn nhất largest thế chest giới. Đằng over này. here. Alright, Được rồi, that trông đủ lớn looks không? big enough. No, I'm Tôi just chỉ kidding. đùa đây là This nó is sẽ how lớn như thế big it's nào. gonna be. But you Nhưng really bạn thought it thực was sự gonna nghĩ be rằng that nó sẽ small? nhỏ, It's nó gonna sẽ have rất to be lớn. huge. Since Vì đây this là kế is hoạch the cho nó. plan for it. First Nhưng things thứ đầu first, tiên we'll chúng ta build sẽ the phần full bộ bên ngoài exterior của of chiếc the dương lớn nhất world's thế largest giới. chest, trying to Cố gắng make it làm as cho nó thực tế realistic nhất có as thể. possible. Then Và bên inside trong it nó is là where nơi tất all cả the điều kỳ magic diệu xảy ra. happens. We're gonna Chúng build tôi up sẽ with lấp đầy nó với thousands hàng and ngàn và hàng thousands ngàn cái of dương chests, có having bộ nhớ literally không giới hạn theo unlimited đúng nghĩa storage. đen. But we'll Chúng also tôi cũng build sẽ a xây dựng fully một chức năng đầy functioning đủ hệ redstone thống rất system Tito. that will Điều đó sẽ tự automatically động lưu trữ store tất cả all các my mặt hàng items của for tôi me cho in tôi. this Trong ngực riêng separate của họ, vâng. chest. Yes, that is Điều đó actually thực sự có possible thể and và very rất hữu useful. ích. And also Và a có rất ton nhiều of tiện other ích và gadgets tiện nghi and khác bên amenities trong. inside. So now Vì let's vậy bây craft giờ chúng tons ta and hãy tons chế of tạo black hòn đá bê concrete tông and đen, build xây a dựng một more phác thảo chi detailed tiết hơn nữa. outline. Alright, and to Và đầu first tiên build xây the dựng ngoại exterior thất and và fill lấp in the đầy các walls bức of the tường của world's chiếc dương lớn largest nhất thế chest. giới. We are Chúng going ta sẽ to cần need a một hỗn hợp mixture các khối of khác different nhau. blocks. So it Vì vậy doesn't nó look không giống như like thế này. this. I want Tôi it muốn to nó look trông as thực tế nhất realistic có thể. as possible. And Và by bằng using cách this sử dụng trang web website, này, I tôi can có thể see thấy tất cả all các the khối khác different nhau mà blocks chúng ta we'll sẽ need. cần. First Đầu tiên up tất nhiên is là of ván course xôi. oak planks, which Và we chúng need tôi cần 1715 trong số 1,715 of. Yeah, Đó là một điều đó that's a rất lot. ổn. Alright, 1090 script logs. My axe durability is going to be dead after Sau khi getting nhận all được of tất these. cả I have tôi to phải lột script bàn the tay và whole sau đó tree khai thác and nó. then mine it. Chờ Wait, đợi, never mind, I đừng found đợi a better ta vì way. một All you cách have to tốt do hơn is tất cả hold những left nhất click phải and trái right và click rất at the phải same cùng một time lúc and và nó just chỉ script tước the khúc log gỗ trước before khi you bạn mine bật it. tay. It's so Điều much đó easier. dễ I dàng just hơn wasted rất so much nhiều. time. Tôi chỉ là những Jungle khúc gỗ trong logs. giá. Yep, I don't know Tôi how không biết làm cách jungle nào logs gõ are trong gonna make rừng the sẽ làm chest cho look dương trông giống như realistic. thật. It's Nó on the có trong list, so danh let's sách just nên hãy collect it thu all thập and tất hope cả it hy vọng nó actually thực sự turns thành out công. well. Hãy Imagine it tưởng tượng nó looks trông không có nothing gì like a giống như chest một when cái we're dù tôi finished. hoàn That thành would điều not đó be sẽ không good. tốt. Well, let's Chúng not ta think đừng nghĩ about về it nó. and Tiếp tục continue lấy các grabbing khối the vì có blocks một because tấn. there is a ton. We are Chúng ta also cũng sẽ gonna cần need 2.000 viên gạch 2,010 nether. nether bricks. So let Vì me vậy just hãy để place tôi down đặt một the ngọn hải đăng beacon, xuống cho một some số haste vội too. vàng. Chờ đợi Wait, những gì what? nó It's không phải not là tâm instant trí ngay lập mine? tức đâu. Oh. Okay, Được this is gonna rồi, take a while. điều này sẽ mất một lúc mê mơn. The Khối block chúng we ta need cần the nhất most là of is nó thực sự actually là đất nung trắng đen màu orange cam vermeil. glaze terracotta. Yeah, I'm Tôi bắt đầu lo lắng starting một to get chút. worried a bit. Bro, if this Điều cái này doesn't trông look không good, I đẹp. don't Tôi know không what biết the mình heck sẽ I'm làm gonna cái do. quái gì. I'm Tôi just chỉ theo following dõi the trang web và website and hy vọng hoping điều for tốt the nhất. best. And to Và đầu turn tiên tất all cả this lớp mảnh orange đất nung màu terracotta cam này. glaze, let's Hãy head đi vào bên inside trong my cái lò khổng lồ massive của tôi. furnace, which Cái is nào gonna be sẽ nhỏ small so với cái compared to ngực the sớm chest thôi. soon. Nhét tất Insert cả vào all rương of it này. into this chest. And Và now bây all I giờ have to tất do cả is những gì rest tôi phải here làm là until nhìn cho đến all đây of tất cả it được nấu is chín ổn. cooked. Alright, all Tất of cả it đều is được nấu chỉ cooked sau 3 after only phút. like 3 minutes. This Lò này furnace is thực sự actually siêu hữu ích. super useful, but Nhưng nó it's sẽ not không gonna be hữu as ích như cái useful as dương. the chest. Và And vật the liệu last cuối cùng chúng material ta cần we là need is 1130. 1,130 Chế tạo crafting bàn tốt. tables. Well, might as Tôi có well thể sử use dụng gỗ bạch ugly dương xấu birch xí wood cho for việc this, này. since Khi it bạn doesn't sử matter dụng loại what gỗ type nào of không quan wood trọng. you use. I Tôi don't không want to muốn lãng waste phí any bất other kỳ wood loại gỗ on nào nhiều that bạn many chế tạo crafting được rồi. tables. Alright, we got Chúng all tôi the có wood tất cả and gỗ I đoàn guess chúng ta hãy bắt đầu chế start tạo chúng ăn. crafting them. Anh nói It hơi kinda đau. hurts, I'm not Tôi sẽ gonna không lie. nói dối. Tại sao tôi Why cần nhiều the bàn chế heck tạo do thế I này? need this many crafting tables? Alright, rồi, but we nhưng cuối cùng chúng finally ta nên should có tất have cả các tài all liệu. the materials we Chúng ta need cần to xây dựng build bên the ngoài của exterior rương. of the chest. It's been Giống like như 6 giờ. 6 hours. And Và let's hãy hope hy it vọng nó actually thực looks sự good trông đẹp because vì à. on the Trên trang website web it nó looks trông khá pretty đẹp khi good when bạn you phóng zoomed to. in, but Nhưng I've tôi thực literally sự chỉ nhận just thấy nếu noticed bạn if thu you nhỏ zoom out, một a chút. little bit,
Yeah, nó trông không còn đẹp it nữa doesn't nhưng look tại good sao? anymore. Like, why? And I'm Và a tôi little hơi bit sợ. scared. But Thì let's chúng just ta hãy get lấy all tất the cả white các khối màu blocks. trắng. And Và đầu first tiên build xây the dựng cái white chốt màu latch trắng thingy trên ngực. on the chest. And Và hope hy vọng for the điều tốt best. nhất và chúng And ta sẽ there đi. we go. It Nó looks có vẻ good tốt cho đến nay. so far. And Và the điều next tiếp thing theo we're chúng gonna tôi build sẽ on xây the dựng trên website trang is là đường the viền của ngực. outline of the chest, which is Được made làm out từ of gạch nether nether, bricks, black bột bê tông concrete đen, cảm ơn powder, á. coal blocks, and the Và gray đất nung terracotta. xám. And Và replace thay the thế đường old viền black bê tông đen concrete cũ. outline we Chúng tôi built đã at the xây dựng ở beginning of đầu the video. video And và this phác new thảo outline mới should này make the làm cho chest ngực look trông a giống little thật hơn một bit chút. more realistic. I Tôi thực sự honestly không don't biết. know. I'm Tôi just chỉ đang xây building dựng what những the gì Trang website viết. shows me. Đó là And after a sau một while, thời the gian, outline phác is thảo đã done. hoàn And thành I và mean, ý it tưởng trông does thực tế hơn kind of bây giờ. look more realistic now.
I Tôi đoán guess. và đã And đến it's lúc time lấy to phần get còn the lại của rest of các the khối. blocks. And Và cuối lastly, cùng điền fill vào các in bức the tường của walls dương of the lược. chest. Alright, Đầu first a tiên là dark khúc gỗ purple sồi log, sẫm màu hoặc horse ván vân flame, sam, một số soul các linh hồn hoặc vân sand, sam một spruce khối và block, bảng không. and cables. So I'm Tôi just chỉ gonna- đùa thôi, tôi I'll sẽ tăng speed tốc độ this này up cho for các you. bạn. So you Như guys vậy don't không have to cần phải đau painfully đớn xem watch tôi me xây build dựng this cái này block từng by khối. block. But Nhưng let's chúng just ta hãy hope hy this vọng đồ này actually thực sự looks có vẻ good. tốt It và doesn't không make làm it cho nó look as trông ngứa stupid as vì the trang web làm cho website nó makes it trông rất look. tệ. That would be very bad. Ý I tôi là mean, nó it's trông sort giống of như một cái looking like a dương. chest. It's Nó sort khá of. ổn. Okay, you Bạn can't thực really sự tell không with thể only nói chỉ that với nhiều much điền filled in. vào. So I'm Vì just gonna vậy put tôi my sẽ head chỉ down cúi đầu and xuống grind và this nghiền nát out. điều này. Hopefully Hy vọng I'm tôi không not làm rối messing tung bất cứ anything điều up. gì hoặc ổn. Alright, I Tôi just vừa hoàn finished thành việc building xây these dựng hai two khu vực big lớn này. areas. I'm Tôi bắt đầu starting không to lo lắng not nữa. worry anymore. It's Nó thực actually sự trông looking tốt. good. And Và may luckily, mắn if thay we nếu fly chúng ta bay super siêu far away, xa, it nó doesn't không chuyển turn sang màu just trắng như all trang web. white like the website does. Let's Hãy finish hoàn up the thành rest phần of còn the lại của walls các so bước. we Vì can vậy chúng tôi start có thể bắt working on đầu the làm việc trên nội interior. thất. And Và finally cuối have cùng a có một better khu vực storage dự trữ tốt area. hơn. Tôi Tired mệt of mỏi using khi this sử dụng old cái cũ nát crappy này. one. Nó thực sự tồi Really tệ. bad. Tôi vừa No! làm vỡ I cái just sảnh của broke my mình được shovel rồi. thing. Alright, the Hai other bức two tường còn walls lại are đã hoàn thành. complete, and Và now the bây only giờ thing điều left duy to nhất do còn lại để is làm là build xây the giáp lid của of ngực the sẽ đơn chest, giản which hơn should rất be a nhiều. lot simpler, but Nhưng vẫn will sẽ mất một still lúc. take a while. Và dương And the đây. chest is all filled. This Điều này took mất hơn over 15 giờ để 15 làm, có lẽ hours nhiều to hơn. do. Probably even more. I Tôi didn't không keep theo track. My dõi. clothes are Các bộ literally của tôi thực almost sự all gần như bị broken. hỏng. But it Nó was rất so đáng giá và worth nó it. thật And it's tuyệt. so cool to Để just chỉ see nhìn thấy all the tất cả different các khối blocks khác on the nhau ở bên exterior, ngoài, making it làm cho look nó trông super siêu chi tiết detailed ngay cả even khi ở from xa. far away. And to Và be thành honest, thật it mà nói, doesn't thậm even chí look không super nhìn far xa away vì nó quá since it's lớn. so big. It's Nó more chi tiết detailed hơn than giường the thông regular thường. chest. What Cái the heck quái is gì thế this? này xấu This thế is này? ugly. When I Khi tôi finish hoàn with this thành whole toàn thing, I bộ want to tôi show muốn cho my bạn tôi friend xem cái Caleb lớp and và see xem what anh he nghĩ thinks. gì. Trước Before khi we chúng move ta on tiếp to tục build xây the dựng bên inside, trong, let me hãy để really tôi thực quickly sự just nhanh build a chóng chỉ cần simple xây dựng một khối 5 năm by rồi 5 nên block 5 redstone cửa đá door, đỏ. which all I Tất have cả to những do gì tôi is phải place làm a là bước button trên on khối cụ this thể này. specific block Và and nhìn nó press ha. it. Oh, Cái this này is thật just sạch so sẽ. clean. You're Bạn probably có thể tự wondering hỏi how làm do I thế nào even để tôi lock thậm this chí door? phá cánh Well, cửa. if you Nếu think bạn about it, nghĩ all I tất cả have to do những is gì tôi break phải this làm là button phá vỡ and nút there này you go, và it's bấm bị locked. khóa và Nobody không ai can có get thể vào inside bên of trong it nó. unless Trừ khi they họ biết know nơi where đặt to nút. place a button. But Nhưng with the bên ngoài outside của of the kết thúc vực massive lớn chest finished, and và as a như một block cánh cửa door to bị get khóa đi và inside, vì so vậy bạn trains bè của and tôi skill không for thể me, ăn it's vạ đến time nỗi to vào start làm working việc. on Về the bên trong một thứ interior of này. this thing. That is Điều gonna đó make sẽ my làm cho world thế giới so của tôi much tốt hơn rất better. nhiều. Alright, I Tôi thay replaced the sàn floor bằng bê with tông white trắng concrete vỉa. because it's Đó my là favorite khối yêu block. thích. But this is Đây là where nơi the video video trở gets nên hay. good. I Tôi make làm this cái giant dương chest khổng 50 lồ hơn 50 million triệu times lần better so với than phòng my ngực cũ old của chest room. tôi. In the Ở middle giữa, here đây is là where nơi we'll chúng build tôi sẽ the xây main dựng khu vực storage lưu trữ area, chính, making làm it cho be nó able có to thể chứa hold hàng triệu millions mạch of hàng. items, never Không bao giờ running hết out dung of lượng. space, and Và kết connecting nối up tất cả all các the dương với chests một to a chiếc siêu massive lớn. redstone auto Hệ thống sorting phân loại tự system động sẽ that tự will động auto tổ chức mọi organize thứ. everything, making Làm it cho where nó all I tất have cả to do những is gì tôi clear my phải làm là xóa inventory in khoảng the không quảng system cáo của bạn in tiết kiệm rất nhiều thời gian. so much time. Then Sau not đó không only chỉ that, vậy, but nhưng we'll chúng fill tôi out the sẽ lắp đầy outside các khu vực areas bên with ngoài với everything mọi thứ. else Khác we'll chúng ta need, sẽ like cần quick vòi hoa access, sen được item truy cập showers, nhanh, tiện ích và rất utilities, nhiều and rất so nhiều. much more. Yeah, it's Nó gonna sẽ look trông sick. ổn. So Vì vậy let's chúng ta hãy mine a tìm một ton tấm bậc and tấm ton đây. of trees, Thủ craft công some một số chests. dương. I Tôi use sử this dụng chiếc bàn crafting thủ table công trên that's dương on này the chest to để tạo craft ra them, chúng. which is kind Điều of đó funny thật to me. buồn cười đối với Why tại not? sao cái quái gì ở đó. And Và work làm on the việc trong main phòng lưu trữ storage chính room trước. first. And Và like I như said tôi đã nói before, trước I want đây, this muốn nơi place to này hold chứa hàng tấn tons vật phẩm. and tons of items. So Vì let's vậy start hãy by bắt đầu placing bằng down cách đặt tất all cả the ngược chests. xuống. Ôi Oh trời my ơi, gosh, tôi hết ngực I rồi. ran out of chests. I need Tôi to cần tìm find nhiều a gỗ lot hơn tôi more nghĩ. wood than I thought. Và điều And này this là đủ, should bây giờ be tôi enough. chỉ đùa thôi. No, I'm just kidding. Đây là This số is lượng how dương many chúng ta chests
we're cần gonna nối ra. need. Oh yeah, we're gonna Chúng ta have sẽ có hai lớp. 2 layers. Compared to với my phòng lưu old trữ storage cũ room, của this tôi, cái này has có so rất nhiều much bộ more nhớ. storage. And if Và I nếu ever tôi hết run out dung of lượng ở đây, space here, I tôi know biết I'm tôi playing đang chơi Minecraft too Minecraft much. rất quá nhiều. Yeah, Và cần we need chạm to vào touch cỏ, grass. hay Let's lấy grab một số some khung vật item phẩm frames and và place đặt them chúng on trên mỗi each rương. chest so we Vì can vậy label chúng what tôi có thể items gắn are nhãn going to những be mặt in hàng them. sẽ có There we trong go, xong rồi. that's done. And Và now bây you're giờ probably có lẽ wondering bạn đang how chúng ta the sẽ xây heck dựng are we cái going to quái build gì? a Một máy redstone redstone, machine that will điều đó sẽ automatically tự động store sắp our xếp các mặt items hàng in của these chúng tôi trong những chests? chiếc rương. Well, Điều đó that có might vẻ seem siêu phức super tạp để làm. complicated to do, but it's Nhưng nó thực actually sự rất đơn very, giản. very simple. Like all Giống you như tất need cả is những gì bạn cần comparators, là bộ lặp so repeaters, sánh. redstone Bọn đúc torches, redstone khối xây redstone, dựng hoppers, redstone hợp building xi. blocks. Và đó là That's it. nó. I'm Tôi not thậm even chí không kidding. đùa. Oh Người my. anh em của tôi. Bro, I'm Tôi thực actually, sự I'm tôi actually thực sự insane điên người chơi Minecraft Minecraft. player. Bạn đã thấy But điều đó, nhưng anyways, dù and sao to để build the sử auto dụng máy sorting phân loại machine tự động on trên một bộ one ngực. set of chests, you Trước first tiên just bạn need chỉ to cần place đặt thấy được hoppers kết nối. connected to Tất all of cả them. chúng sau Then on đó the ở top trên one, cùng build xây a dựng một nền tảng platform giống như just thế này. like this. Then Sau đó grab lấy your đồ redstone redstone của stuff, bạn và place đặt them chúng on trên the nền tảng. platform. Bạn Bang, đúc bằng redstone bang, ngay đó. redstone torch right there, Bộ repeater, lặp redstone redstone so sánh comparator, và and cuối lastly, cùng, one thêm một more phế được hopper kết nối với bộ so connected sánh to này. this comparator.
That's Đó là it. nó bây Now giờ. these Những sets bộ of rương chests này are được kết nối connected với up lên to một an máy phân auto loại tự sorter. động và And để choose chọn một what cụ thể nào. specific item you Bạn want muốn to được be sắp xếp sorted vào những into chiếc these rương này. chests. Let's Hãy say you nói want bạn these muốn những chests cái to rương này only chỉ chứa hold thịt gà đã cooked nấu chicken. chín. All you Tất have cả to do những in gì this bạn top phải làm trong hopper phiếu hợp that's đồng kết nối với connected bộ to so this sánh comparator. này. Inside Bên it trong is nó được put đặt 4 tác 4 phẩm phụ random ngẫu nhiên. filler items and Và nấu cooked gà trong chicken một in khay this này. one slot. Cứ Just như like vậy that. nó It sẽ should dừng lại stop ở at 41. 41. Alright, Được rồi, hoàn perfect. hảo. Let's Hãy test kiểm it tra and nó build và a xây dựng một hopper phế. item Đường vận transport chuyển đi qua line nó. that goes through it. Put a Đặt ton rất of nhiều mặt items hàng bên inside trong of it nó. and Và of tất nhiên course nấu gà và cooked chicken. bam. And bam, only Chỉ nấu cooked gà mới được chicken lọc. gets filtered and Và đi goes vào những into cái these rương này. chests, and the Và rest các of mục the còn items lại just chỉ go cần xem qua over nó. it. It's Nó khá pretty tuyệt. cool. Let me Hãy build để the tôi xây sorting dựng hệ system thống redstone chest. on Tôi another trên một set bộ of ngực chests. khác. I like Thu the thập khối cụ specific thể. block I Tôi want it muốn nó to là be. những khối Grass cỏ. blocks. Clear out Dẫn my hàng tồn inventory in kho the của tôi trong transport đường vận line, chuyển và and bam, bam. the Phân loại auto-sorting tự động. redstone Redstone về basically cơ bản lọc filters ra out các the khối cụ specific thể. blocks I Tôi đã chọn nó chose, đi vào goes rương into the ia. chest. Yeah, I'm Tôi not sẽ gonna không lie, nói once vô you ý bạn understand hiểu how điều này đơn simple giản this như thế is, nào. very, Rất tuyệt. very cool. Imagine the Tưởng tượng sorting hệ thống system phân loại on trên tất cả all các these rương này. chests. It's Nó gonna be sẽ cực super kỳ hữu ích useful và cực kỳ and tốt. insanely good. You Bạn cannot không thể lie. nói dối What are bạn you đang doing to làm my... gì với người Bro, anh why em are của you... tôi. Tại sao bạn lại? Oh my god. But to Nhưng do để làm that, điều we are đó, going ta to sẽ cần need một tấn a vật ton liệu of redstone. redstone materials. Và And I tôi do không có đủ not điều này have là không enough. tốt. This is not good. So Vì vậy let's hãy head in đi a vào một cave hang động và and khai thác mine một số some redstone. redstone. Trời ơi, điều đó đã mất mãi mãi cho tôi. Chúng ta hãy tìm một số gỗ để làm gậy. Vì vậy chúng ta có thể chế tạo ngọn đuốc redstone. Tìm một số đá như bạn có thể nói. Đây là nơi tôi lấy đá của mình. Đừng bảo ai tạo bộ lập. Bam thành anh để so sánh. Một tấn khối. Điều cuối cùng chúng ta cần về cơ bản là kẽm. Rất nhiều phiếu may mắn cho chúng tôi. Bạn Caleb đã xây dựng trang trại rất đồ sộ này vào một đêm. I do Tôi not không know biết tại why, sao nhưng nơi mơ chúng tôi but có we sắt. got iron. Ôi Oh trời, my, nó it's hoàn toàn completely full. Let me Để just tôi take a lấy một little chút bit cái of này. this. I Tôi don't even thậm think chí you'll không nghĩ know rằng because bởi vì this trang farm trại này is thực sự literally tràn. overflowing. Now we Bây giờ just chúng need ta chỉ cần một. chests. And Và I'm gonna tôi be sẽ hoàn completely toàn honest, I'm tôi hơi mệt kind mỏi of với việc tired khai thác đây of trong video này. mining trees in this video. It takes quá way nhiều too thời long. gian, But I nhưng saw tôi đã somewhere thấy ở with the đâu new đó với cây tre bamboo mới. wood that came out, it's a Làm lot rương bằng faster tre to nhanh make hơn rất chests nhiều. with bamboo. Since Vì you bạn can có thể literally khai thác nó instant ngay lập mine tức it with bằng your rìu của mình. axe. And Và it nó drops giảm rất so nhiều. many. So Vì we vậy just nếu craft chúng it ta chỉ into chế tác nó thành tre bamboo and và turn it biến nó into thành ván tre, bamboo planks, you bạn can có thể make làm cho mình. Ôi chests. trời ơi. Oh my gosh, that's Điều đó thực actually sự nhanh so hơn much rất nhiều. faster. So Vì let's head vậy over hãy to đi the đến khu rừng nearest gần nhất. jungle that Có has một a tấn ton of tre. bamboo. Tôi và And bạn you đã already biết know tôi what sẽ I'm làm gonna do. gì. But Nhưng literally sau after khi doing làm this điều for này only chỉ trong like 2 2 phút, minutes, I tôi have có 6 6 chồng khối stacks of tre. bamboo blocks, which Xung quanh comes một to ngăn xếp và around 39 a rương. stack and 39 chests. Just Chỉ from từ 2 2 phút minutes. thôi, trời Oh ơi. my gosh, I Tôi could có have thể đã saved so tiết kiệm much rất time nhiều from thời doing gian để this. việc This này. is Đây thực sự là actually skill the cao new rất strat. mới. I'm Tôi sẽ not không nói gonna dối, không lie. khai No thác more đây mining nữa. trees. Được Alright, we rồi, got chúng all tôi the có tất cả các materials tài liệu mà we chúng tôi could cần. need, and Và let's hãy bắt start đầu xây building dựng tất cả các bộ all phân loại the tự động. auto sorters. Bước First đầu step tiên is là to đặt place tất cả all các the phiếu lên hoppers ngực. onto the chest. Khối Second, nền tảng redstone redstone thứ platform hai. blocks, comparators, repeaters, và ngọn and đuốc redstone redstone. torches. Trời Oh ơi, my gosh, this is đây là looking vị sick. trí trên Place tất on cả bộ all chiếc the xăng. redstone dust, and Và of tất course, nhiên cuối cùng, lastly, all tất the cả các phếu được hoppers kết nối với bộ connected so to the sánh. comparators. Cứ Just như vậy và ôi like trời that. ơi. And oh my gosh, this Cái này looks trông siêu phức super tạp nhưng nó không phải. complicated, but it's just not. I Tôi built đã all chế the tạo auto tất cả các sorters máy on phân the loại tự side động trên chest, ngực but bên, not không phải the hàng sau back ngực. row chest. Vì Since những these chiếc chests rương are này for dành cho những items món that đồ không can't thể get sắp xếp sorted được. or Và doesn't không have có a một cái rương cụ specific thể để đi chest vào. to go into. So Vì all vậy these tất chests cả are những cái basically rương for này về cơ trash. bản là Items đều I tôi thậm don't chí không muốn want được sắp sorted. xếp. I'm Tôi not không building xây an dựng một item máy sorter phân loại for vật phẩm rotten cho thịt flesh. thối. Like, Nhưng không với bộ no. phân With loại the vật item phẩm được sorters xây dựng. built, let's Hãy start bắt đầu working làm on the việc trên hệ system thống. where Nơi we'll chúng clear tôi sẽ our xóa các items mục của chúng into, tôi be và sắp sorted xếp in trong tất cả all các these rương này. chests. Because Bởi right vì ngay now bây giờ they chúng are không được kết not nối với bất connected cứ up thứ to gì. anything. And what I'm Những gì thinking tôi is đang to nghĩ là have nó it in trông like như the mặt đất ngay ground tại đây. right here. So Vì let's vậy hãy place đặt down một some số phiếu hoppers xuống
first and và have có tường trên barrels đầu on chúng. top of them. And this Và is đây where là I'll nơi put tôi all sẽ my đặt tất items cả I tôi want muốn to được be sắp xếp tự động. automatically sorted. Hy Hopefully vọng I'm tôi đang giải explaining thích that nó well. một And cách tự actually, nhiên. let's Hãy put đặt a một cánh cửa trapdoor bẫy in ở the giữa. middle. So Vì if I vậy nếu want, tôi I can muốn just có thể open mở the cửa bẫy và trapdoor ném and tất cả throw các all vật the phẩm. items into Và the phiếu mà hopper, tôi which I đoán guess sẽ will be nhanh hơn. faster. And Và now bây to giờ để connect kết this nối up điều to này với tất all cả the các chests, rương, let's hãy craft chế a tạo nhiều lot thứ more hơn nữa. hoppers. Bam! Bam And và a một bunch loạt of những other thứ stuff. khác. Because Bởi this vì is đây là the bố cục layout mà tôi I'm đang nghĩ thinking đến. of. Đầu First, tiên they'll họ go up sẽ a đi lên water thang máy elevator nước and và go đi through qua the tầng 1. first floor right Thường phải đi chest, phía go sau và behind xung and quanh around ngực the giữa. middle chest, then Sau go đó to đi the qua left bên ngực chest trái. side. I'm Tôi gonna sẽ say nói ngực rất chest nhiều. a lot. Up Lên thang another máy water nước khác elevator so để they họ can có go thể to đi the qua câu second chuyện thứ story, hai. Còn wrapping nó xung around quanh như thế just này. like this, Đi going tất cả all các the cách way thông qua through tất cả các all of ngực. the chests. And Và then cuối lastly, cùng, for the cho các items mục that không được didn't sắp get xếp vào bất sorted kỳ into mục nào any trong of số those đó chests sẽ được will thả be ra dropped trong off mục in sau these này. back chests, which you Và bạn already đã know biết sẽ will giống kind như of be thùng like rác. the trash, random Lưu trữ vật item phẩm ngẫu storage, nhiên. so it Vì just vậy nó holds chỉ a chứa một bunch of loạt random các khối ngẫu blocks. nhiên. So now Vì when vậy I bây put giờ items khi tôi đặt into các these mặt hàng vào barrels, những they thùng chúng sẽ should được get truyền đến toàn bộ transferred hệ to thống the phân loại. whole sorting system.
and và tự động automatically sắp xếp tất sorting cả các all mặt my hàng của tôi. items. Hoàn hảo, và Perfect. tôi And I biết know bạn what có you're thể đang probably nghĩ thinking, gì, like, nhưng tại why sao would tôi I lại pick chọn bố this cục phiếu này? hopper layout? Like, the Kích bốc loop lập is chỉ là just siêu khó super hiểu và confusing qua and lại. back and forth, back Qua and lại forth. nhưng But hãy trust tin me, tôi, this đây is là the bố best cục tốt nhất layout có it thể can và be. đừng Don't lo worry, lắng, this nơi place này is sẽ not không trông gonna xấu look xí như this thế này ugly mãi mãi. forever. We'll Chúng fix tôi that sẽ soon. sửa lỗi And đó before we sớm và test trước and khi see if siêu this hiệu tòa will nhà điều này actually có thực sự works, hoạt we động. first Trước tiên need chúng to ta do cần the làm most điều đau đầu nhất. painful, Cân tốn thời gian time-consuming và part and decide từng where khối cụ each thể sẽ ở specific đâu. block is going to be in Trong all tất of cả these các chương này, chests. But nhưng lucky may for mắn you cho guys các and bạn the trong power khả of năng chỉnh editing, sửa. it'll Nó feel sẽ cảm super thấy siêu dễ easy. dàng First, đầu tiên. start Bắt đầu off với with việc adding thêm all tất the cả các different loại gỗ wood khác types, nhau, all the tất cả rock các khối blocks đá như like đá, stone, deep đá clay, vực sâu, cobblestone, andesite andesite, và and tất all cả of những that thứ đó. stuff, Các mặt hàng central thiết yếu và trên lớp items. thứ And on the hai, second layer chest is là where nơi I'm tôi gonna sẽ put đặt all tất the cả các items mặt that hàng are không as bán, important quan trọng in và sử dụng một Musicon, like giống như all tất the cả các nether khối layer blocks, tư. the Jesse redstone tôi nhiều tất stuff, cả các loại quý ngựa all the khác different nhau ores, and và all the tất cả other những stuff thứ in the khác rest trong of phần the còn lại của chests. rương, và tất And cả các all xương of được the sắp xếp chests trong một are mục duy nhất. sorted for one single item now. Bây It giờ took mất khoảng about 1 an giờ, hour, but nhưng điều this này is sẽ gonna làm cho make cuộc my sống life của tôi so dễ dàng much hơn rất easier. nhiều. Let's Hãy test kiểm tra if it xem nó có works. hoạt động Okay, I Tôi got có a một đống bunch thịt of rock thối. flesh, which Đó is thực sự literally là the mục cuối cùng last trải item qua. that goes Thông through qua the bộ phân item loại vật sorter. phẩm, It's nó at ở the very cuối. end. And when Và I khi put tôi these cho into những the thứ này vào barrels, thùng, it tất should cả all sẽ đi go vào into rương đó. that chest. Let's Hãy see if xem it nó có works. hoạt động ổn Alright, không. Ở here đây không có goes gì ổn. nothing. Okay, Nó it's vào into the thùng và nó barrel. lên. It should Nên bắt đầu start bắn ra shooting đây. out. Ồ, Oh vâng, yes, được okay, rồi. it Nó works. hoạt động ngay Now they bây giờ should nên go đi qua through tất cả all các the sòng line phếu. of hoppers all Tất the cả way các con đường đến to điểm the cuối end cùng. point. Let's Chúng just ta hãy wait chờ and xem họ có xuất see hiện if they không. show up. It Phải does mất take một a lớp while vì because bộ phân loại auto tự sorter is so động quá big, lớn. but Nhưng Memo nó is sẽ it gonna hoạt động. work? Bạn đừng bận tâm Yo! nhé. Never mind. Okay, Đi let's thôi, nó go. hoạt It động. works. But now that Bây we giờ know chúng the ta auto biết máy phân sorter loại tự động hoạt works, động. Bây giờ now chúng ta move hãy all di chuyển our tất cả các mục của items chúng from từ this hệ thống lưu crappy trữ cũ tồi tệ old này anh bạn. storage system. Bro, if Nếu you bạn sắp manually xếp ngược theo cách organize thủ your công ngày chests nay, nowadays, bạn chỉ là người you're just nghèo. poor, bro. And I'm Và tôi saying đang that nói rằng just ngay sau khi after I tôi built xây dựng one. một đầu Okay, ghế, what tôi am đang I làm doing? gì I vậy? Tôi should có lẽ probably nên vận transport chuyển những these mặt hàng items này in theo groups nhóm so để they họ don't be không tuyệt vọng Và And trong khi while chúng we tôi đợi wait tất for cả các all mục the được sắp items to xếp, be sorted, let's trước make tiên this hãy place làm cho look nơi a này lot trông bớt less xấu xí ugly. hơn rất First, nhiều. adding Thêm một some số bức bowls tường and và an tầng actual thực tế floor để for the tôi dựng second thứ hai story bền to vững. stand on. And Và I'm tôi using đang sử stone dụng and đá và smooth khối đá stone mịn, blocks bởi because vì in theo my ý opinion kiến của it tôi trông just thực looks sự rất really, sạch really sẽ. clean. Ồ vâng, yes, cái this này is trông đẹp so quá. good. And if Và you're nếu bạn wondering đang tự how ăn do I thế nào get để up tôi đứng since dậy và there's không có no cầu thang? stairs, well, Nên mong bạn you cứ just bay fly lên như up. vậy. Just like that. Because Bởi I'm vì just tôi gonna be sẽ thỉnh honest, thoảng if I nếu tôi add thêm stairs, cầu it's just thang, gonna look cái này super sẽ trông ugly. siêu xấu. Wrapped Chế up tạo some một số đèn redstone redstone lamps to thắp light sáng this nơi này place để up không so có no đám đông nào mobs có can thể sinh spawn. ra. Let's Hãy place đặt down số a một bunch loạt of các bàn wrapped thủ công. tables right Ngay giữa mà tôi có middle thể that dễ can dàng easily truy cập một cách access. tự nhiên. Actually, let me Hãy để tôi làm cho make cái this này look a trông đẹp little hơn bit một better. chút. It doesn't Nó look trông không super quá đơn plain. giản. Let's Hãy đặt place một down số biểu some ngữ banners. xuống. And to Và make để this làm place cho nơi look này even trông mát mẻ cooler, hơn I've nữa, been đã seeing nhìn thấy hình pictures ảnh of của những people người having có like những đèn cool chấm trần mát mẻ ceiling trong nhà để white xe của lights họ. in their garages in Trong real cuộc sống life. thực như Like I tôi saw đã on thấy TikTok trên one day TikTok and và it nó just chỉ bị stuck mắc in my kẹt head. trong đầu. Lucky May for mắn us, cho chúng tôi Minecraft măn cờ literally sẽ thực has sự có thành kết end thúc. rods, which Cái nào looks trông rất very giống. similar. So Vì let's vậy hãy build xây dựng all tất the cả các way con đường up lên trên tất cả above mọi thứ. everything. And Và this điều should be này high phải enough. đủ Let's cao see để if xem it nó looks có đẹp good. không. The Những pictures hình I ảnh tôi saw thấy had có like giống cool như các mẫu mát mẻ patterns mà that đèn the có. lights had. And I Và want to tôi build muốn the xây one dựng with một like cái có hình vuông giống squares. như và hãy And xem let's ổn. see. Okay, the Các end cạnh rods cuối don't không kết fully nối hoàn connect, toàn but nhưng wait, đợi this đây thực actually sự might có be a thể good là một idea. ý. Gotta Bạn hãy trust the tin tưởng vào process. quá trình. Place Đã on all đặt the trên end tất cả rods I các had, phần cuối cùng. but Đây là lửa. yo, this is fire. Oh, I Ồ, just
just noticed they have like particles on them as well. Nah, okay, let's head into the nether and mine a bunch of quartz root so we can craft more emeralds to build the ceiling light thingy a lot bigger. Okay, I don't know why, but this actually looks sick. Just literally seeing it above you. Right now, it's kind of just like floating in the air. So let's actually craft up some chains and make it look like it's hanging from the ceiling. Even though if you look closely, the chain is not connected to it at all. Nobody will see. Okay, that looks better. For watch. These lights are gonna be like a new trend in Minecraft. They just look so sick. Let's add some other few details. And the main storage area is complete. And now I literally never have to store any of my items. And all I have to do is put it into these barrels. Chỉ như thế này, nó làm cho cuộc sống của tôi dễ dàng hơn rất nhiều và với điều này cho mọi người bạn tôi để xem anh ấy nghĩ gì về điều này. Hãy thêm tất cả các tiện ích và yếu tố cần thiết, làm cho việc này thậm chí còn tốt hơn như một tấm bản đồ thế giới khổng lồ, đồ thú cưng nấu bia mê hoặc ô tôi sẽ chết ở đó. We have about 11 empty spaces to fill. And the one in this corner, I'll first build a quick access item tower to be for rockets. It's pretty simple redstone, but now, whenever I need a refill on the rockets, all I need to do is stand under here and click this lever. Bam! Oh yes. And to restock it, all I need to do is go up here and put rockets into this chest. And it sticks with the theme of the sorting
area. Now let's build another quick access item shower on the other side for food, which I'm going to be honest, I'm probably never going to use since I already have a giant food vending machine that I don't have to restock ever, and I don't know what else to put in here. So let me know in the comments. I literally have no idea. This next place, let's add a place to enchant stuff. Actually, let's build an enchanting table like in the floor, so it doesn't fill up a lot of space. Let's add some redstone lamps for light. And I want this enchanting area to be like a woody place. Bạn biết hãy thêm một số giá sách trên tường và xung quanh nó, và một số giá sách đủ. Mà tôi nghĩ bạn có thể đặt những cuốn sách này hoặc bên trong để lưu trữ chúng không? Bạn có thể đợi đó thực sự là bệnh. Tôi không biết đây là một điều. Hãy thêm một số lửa chạy vào bục giảng, một viên đá mai, một bức tranh ở đây và cuối cùng là một số tấm thảm trên sàn nhà. Và ở đó chúng tôi đi đến khu vực mê hoặc cách tiếp theo này ấm cúng. Tôi muốn xây dựng một khu vực nơi tôi có thể cất giữ các hộp trú ẩn của vì vậy với cửa bẫy, hãy xây dựng như kệ cho chúng. Bam xây dựng một số phòng thủ. Và các hộp săn có sẽ thích ngồi trên chúng như thế này. Hãy thêm một số thang ở bên cạnh. Vì vậy tôi có thể lấy săn cờ si trên kệ chính trông khá tốt. Nhưng chúng ta hãy xây dựng một số kệ ở hai bên, sử dụng một số giàn giáo. Vì vậy nó trông giống như công nghiệp nếu bạn hiểu ý tôi. Hãy thêm một kệ giàn giáo khác ở bên này. Bây giờ chúng tôi có nhiều chỗ hơn để lưu trữ các hộp trú ẩn. Và với những kệ này, bạn có thể cần leo lên nó để lấy hộp trú ẩn trên cùng. Cái nào khá tuyệt, chúng ta cũng hãy thêm một số mặt hàng khác vào kệ. Chỉ để trang trí giống như vài chi tiết hơn cuối cùng. Hãy thêm một số đèn trên sàn, bật chúng lên được không? Đây rồi, bây giờ tôi có một nơi để cất giữ những chiếc áo khoác ở vị trí tiếp theo. Hãy đến trang trại sắt một lần nữa, lấy một tấm sắt. Và ý tôi là rất nhiều sắt, bởi vì khu vực này sẽ dành cho anh vương ít. Yep, just anvils that I can use. You can never have enough anvils in your Minecraft world. You're always going to be using them. Yep, this should do it. Let's make a brewing area where I can make potions. Alright, and this should be enough brewing stands. Bro, why am I doing this? I'm never going to use all of these. Oh my god, bro. Let's make this area look a little bit better. Place down some cauldrons, build them with water, and right below them I'm actually going to be placing the normal water, which I'll use to fill up my water bottles, instead of using the cauldrons because it runs out. Let's grab some soul sand and nether wart, plant it into the ground right here, and lastly I'll place down some barrels that I'll put potion materials inside of later. I'm not going to do that now. Let's build a nether portal in this spot. Bam! A giant nether portal. That's how we roll now. Bây giờ chúng ta có một tổ nether lớn và let's go inside of it and collect a bunch of different nether blocks. Nguyên sẽ trang trí khu vực này để trông giống như Nether và nó đang chuyển nó ra thế giới ngầm. Tôi cũng sẽ xây dựng mọi màn cờ giáp con dã sinh vật xung quanh vì bạn biết rằng điều đó sẽ trông tuyệt có thể bẫy mọi đám đông. Ôi trời ơi! Tôi chỉ nhớ toàn bộ điều này. This whole chest is made out of wood. Và tôi gần như sẽ đốt nó bằng cách đặt dung nham. Điều đó sẽ thực sự nơi thực sự tồi tệ quy ngơ xung quanh nó giống như vậy. Và tôi nghĩ điều đó có vẻ khá tốt. Tôi đặc biệt xây dựng một cổng Nether ngay tại đây. Vì vậy khi tôi hoàn thành phòng lửa, tôi có thể dễ dàng đi đến Nether. Được rồi, hãy để tôi dọn sạch kho hàng của mình. Gây ra khối tôi không cần nữa. Điều đó rất tuyệt và tôi nóng lòng muốn làm quen với điều đó. Xây dựng một nơi mà tôi có thể lưu trữ thêm áo, và tôi thực sự không có thêm bất kỳ thiết bị nào. Tôi làm vì một số đã mê hoặc áo giáp này thật rất. Điều đó thật tệ nên đừng lo lắng. Tôi không lãng phí nó. Tôi là thiết bị kinh doanh trên cái này. Tôi sẽ đặt thiết bị phụ của mình. Và tôi có video của và nơi này chủ yếu để trang trí. Vì tôi đã có bộ giáp tốt nhất trong trò chơi. Nhưng bạn biết nó trông rất tuyệt. Cho cái tiếp theo, tôi đã có ý tưởng này từ đầu video. But I don't know if it'll look good. And that is to have a giant map on this back wall. And I think that will look really sick. To just have a giant map right there and see that every time I walk in. But let's get a bunch of leather, get some wood, grab sticks, make item frames, place them all on this wall, leaving a one block gap. If not, that would look bad. And I do not have enough item frames. There you go. Oh my gosh. Okay, hopefully this doesn't lag my game too much. It actually might be too big. But who the heck cares? Let's grab a bunch of sugar cane, craft paper. To craft a map, you also need a compass, which is iron and redstone. Oh my gosh, guys, you don't understand hệ thống phân loại tự động này tốt như thế nào. Bam, craft all the maps. And now we need to mark these maps. And I guess let's start in the middle of my base area. Cái nào trên máy bay của tôi? Chiếc máy bay bị hỏng của tôi và chiếc đầu tiên.
Okay, and I guess while I fly, I'll tôi sẽ just chỉ đánh mark dấu the các bản đồ maps và theo and dõi keep tất cả track of chúng. them all. Alright, Được I got rồi, enough tôi maps có đủ for bản đồ one cho một row, I tháng. Tôi nghĩ think. chúng ta hãy Let's bắt đầu start đặt chúng xuống. placing them down. Hopefully I Hy don't vọng mess tôi this không up. làm Oh dối my trò chơi được rồi. gosh. Okay, we're only Chúng tôi chỉ finished hoàn with thành với one một row, hàng. and Và that đúng ở little đó speck đúng là right theo there nghĩa is đen. literally in my Nhà tôi vâng. house. Yeah, this Bản đồ map này is sẽ gonna hơi be lớn a được little bit thôi. massive. Alright, I Tôi got đã hoàn another thành một row hàng khác. done. So let's Hãy xem see nó how trông như thế nào, this Via. looks. Oh yeah. I Tôi did không not nhận ra realize máy how bay của massive mình my lớn như thế plane nào. was. And Và the cái lò, furnace. cái The rương chest thực is sự ở ngay literally đây right vâng. here. Yeah, this is Điều này thực actually sự sẽ bị gonna be bệnh. sick. So Vì vậy let's chúng ta hãy continue tiếp flying tục bay around xung quanh marking dấu down tất cả all các the bản đồ. maps, which Nên is việc, very điều painful này by rất the way. đau You đớn. have Bạn to phải be giống like như siêu tập super trung đường. focused. Alright, we Chúng got tôi đã half lắp of đầy it một nửa và filled, nó trông and còn it ngầu just looks hơn. even cooler. And now Và that bây I giờ tôi think nghĩ about về điều this, này, this bản đồ map này is gonna sẽ be giống like a như một đại diện cool tuyệt vời của sự tiến representation bộ. of progress. Because Bởi as vì time thời gian goes trôi on, there's qua sẽ gonna ngày be càng có more and nhiều more thứ stuff xuất hiện trên appearing đó. on it. And it'll Và be sẽ cool rất to đẹp khi look nhìn on. vào. And Và the bản đồ đã map hoàn thành. is finished. Is Điều này thực actually sự bị bệnh sick. trong tất cả Throughout các all the videos, video. I'll Tôi sẽ update cập the nhật bản map đồ where nơi chúng we tôi đã làm worked on, việc. so Vì you vậy guys các can bạn see có it thể xem cập updating nhật every từng single video. video. Let's Hãy make làm this cho map bức wall tường bản look a đồ little này bit trông đẹp better, hơn và and bam. bam! This Bản đồ map này thực literally sự makes làm this cho room căn phòng 50 này tốt times hơn better. 50 lần. So Rất glad vui we vì added chúng it. tôi đã And và the những last gì cuối cùng amenity chúng ta we'll sẽ build xây in dựng this trong chiếc chest rương này is of là course đây a là một place for nơi me để to tôi AFK. AFK. So Vì I vậy don't have tôi to không worry phải lo about lắng về dying cái and chết và can chỉ có thể just thư relax giãn ở in đây here. It có has một nice tấm thảm carpet, đẹp lights đèn on the trên trần nhà ceiling, và tôi có thể and I nhìn can ra look khỏi out of nó. it. It's Nó không nothing có gì special. đặc But biệt with nhưng với that điều đó checked đã off được the kiểm tra khỏi list, danh sách. the Mẫu mực lớn đã massive hoàn thành. chest is complete. And Và it's đã time đến to lúc show cho my bạn tôi friend xem Caleb và xem and anh ấy see nghĩ gì what về nó. he thinks of it. Did Bạn you đã see thấy it? nó. You probably Bạn có saw thể it đã thấy before, nó right? trước đây No, không? I've Tôi saw chỉ the nhìn thấy outlines. đường viền mà tôi không thấy thứ đã hoàn thành. Điều đó thực sự trông Yes, đáng I sợ. wanted Tôi đã to. mất bao lâu để xây dựng nó? 4 giờ đi thôi, tại Let's sao just anh? go. What? Let's just Đi go. thôi, tôi có thiếu thứ gì không? 4 4 giờ. hours? Are Bạn you có ngu ngốc stupid? không? Right, but I Nhưng want tôi to muốn show cho you bạn the thấy bên inside. trong. It took Phải a mất một while lúc for để me tôi to thực hiện make, nhưng hãy but đợi. making it Bạn có work thể here. thực sự nhanh chóng, bạn có thể You tra look up. cứu. Yeah, Vâng vâng, chỉ cần đừng just nhìn mất don't- một lúc don't để look. tôi làm. Took a while for me to make, Nhưng được but rồi, bây giờ hãy nhìn. alright, now look. Yêu đợi cái gì? Wait, what? Look at the chest room, bruh. Yêu có một cái there's ngực a bên chest trong ngực. inside Điều này chest. thực This is sự bị actually bệnh. sick. I'm Tôi not sẽ gonna không nói dối lie. nha. All these Tất cả chests các are xương này literally được sắp auto xếp tự sort, động so vì all you vậy gotta những do gì is bạn phải put your làm là items cho các mặt into hàng these của bạn barrels. vào Alright, những put thùng those đá, dark cầm oak ván planks rồi sẽ in, bỏ it đó và should nó go sẽ right in ngay there. đó. Not- Chưa có. Not there yet. Ôi Whoa! cha, rằng đó thực sự là người anh em wow, thực sự that's bị bệnh. actually sick. Ở Over đây here, chúng tôi có we một máy got phân phối food thực phẩm. dispenser, so Vì when you vậy need khi food, bạn you cần can thức eat. ăn, bạn ăn và bam. And bam, you got Bạn có thức food. ăn. Yo, Okay, don't let's take Đi off. thôi, go. tôi I cần need người this anh em stuff. này. Đó là không. Don't. Đừng And đừng we và got chúng my tôi có khu vực enchanting mê area, hoặc you bạn know, biết nó hơi a little ấm bit cúng ở đây. cozy. Over here, we Chúng got tôi where đến I nơi tôi store cất my giữ các hộp shelter trú ẩn của boxes. mình. Bạn có thể nói rằng Got Giang my đã lấy tiền anvils. lệ của I tôi don't không think I nghĩ got rằng tôi có enough. đủ. I need Tôi to cần place đặt more. nhiều hơn. Tại sao bạn có rất nhiều Why do you have so anvil? many anvils? Bro. Tôi Can I có have thể one? có một cái được không? Yeah, sure. Hey, bro, nah. Okay, okay, Được rồi, okay. tôi đặt nó trở lại Totally và didn't bạn steal không the ăn iron các from sắt your từ iron trang farm. trại sắt của bạn. Ồ được Okay, rồi. we Chúng walk tôi đi over bộ qua here. đây. We walk Chúng tôi over đi here. bộ I qua got my đây. AFK Tôi có phòng chamber, so AFK if vậy I nếu tôi AFK. AFK tôi có thể ngồi ở Sitting đây. here, we got Chúng a tôi có nice tấm thảm đẹp vâng. Yeah, nice Thảm đẹp. carpet. We Haha, got chúng tôi my, có phải biết áo armor giáp if nếu I tôi need cần có áo to giáp. have armor. Whoa! We got Chúng my tôi có nether cổng metal portal. của We tôi. got the brewing Chúng tôi có area. khu vực sản Bro, xuất. you Bạn don't không cần nhiều need người this anh em many. này. Bro, I Tôi vô tình accidentally tạo ra quá crafted nhiều too người much, anh bro, em, ok. okay? Nhìn vào sự Wait, chờ that's đợi đó, actually sự là sick. bệnh. Chúng ta You có see thể nhìn thấy everything. mọi thứ. Yeah, Vâng anh bro, bạn. don't Đừng để leave thùng your rác của trash on bạn the trên mặt ground. đất. What you Bạn gotta cần do? để anh bạn I'm tôi sorry. xin lỗi. I Tôi literally chỉ just gotta cần place đặt them in chúng the vào barrels thùng. and Và that's đó it. là Are bạn you mà that anh bạn lười lazy? biếng. Bro, yes. Vâng, nhìn anh bạn đó. Look at that dude. Anh What ấy is he đang nhìn staring chằm at? chằm vào cái gì vậy? Yeah, yeah! If you Nếu like bạn this thích video, video, you're bạn có probably thể gonna xem like tất cả all my các other video khác của videos. vậy anh đi xem chúng Yeah, ngay go bây giờ. watch them right now.